Xin chào tất cả các bạn, mình là Linh. Các bạn đã chọn được phương tiện sang Trung Quốc chưa? Nếu chưa thì hãy lập tức xem những video trước mà mình đã làm và chia sẻ kinh nghiệm với các bạn nhé. Còn nếu bạn nào chọn được rồi thì ngày hôm nay hãy cùng mình chuẩn bị đồ đạc để lên đường sang Trung Quốc thôi. Thật ra trước đây mình cũng đã nghe các bạn du học sinh chia sẻ rất nhiều về những đồ đạc cần và không cần khi đem sang Trung Quốc rồi. Nhưng với cá nhân của mình thì mình thấy vẫn nên bổ sung thêm một số những lưu ý khác. Vì thế mà ngày hôm nay mình đã làm video clip này để chia sẻ kinh nghiệm với các bạn. Đồ đạc đầu tiên mà mình muốn chia sẻ với các bạn kinh nghiệm đó chính là quần áo và giày dép. Đây là một loại đồ đạc vô cùng thông dụng, ai cũng sẽ phải đem đi. Và chính vì nó quá thông dụng nên là nhiều bạn đã mắc phải sai lầm khi đem quá nhiều đồ đi. Mình cũng là một trong những nạn nhân. Lúc mình mới sang Trung Quốc thì mình xếp đồ đạc mình đã đem ôm đồm rất là nhiều thứ, đông hè thu xuân, tất cả đều mình đem sang. Mình nghĩ rằng nếu như mà mình đem sang đồ nhiều một tí thì ở bên này mình sẽ tiết kiệm được một khoản tiền kha khá khi không phải mua quần áo, giày dép mới nữa. Nhưng mà thực chất mình đã nhầm các bạn ạ. Mình nghĩ rằng không chỉ các bạn nữ như mình đâu mà các bạn nam thì cũng thế thôi. Khi các bạn sang bên này, ở bên Trung Quốc thì các bạn sử dụng Tháo Bảo, bạn lên Tháo Bảo càn quét, rất dễ dàng có thể mua được vô vàn những đồ đẹp, giá cả hợp lý và mẫu mã đa dạng. Vì thế mà rất ít ai có thể tránh khỏi cái vòng luẩn quẩn của Tháo Bảo. Mình khuyên các bạn đem ít đồ, chỉ vì sang bên này dù bạn đem ít hay đem nhiều thì sau đấy bạn cũng sẽ vẫn mua thêm quần áo mà thôi. Quần áo theo năm học của bạn tại Trung Quốc sẽ tăng dần lên cấp số nhân vậy. Tuy nhiên ít thì là ít nhưng mà quần áo thì vẫn phải đem, đúng không nào? Vậy đem bao nhiêu là đủ? Với mình thì các bạn chỉ cần đem mỗi một loại như là quần áo thể thao này, áo phông này, rồi các loại váy vóc, đồ ngủ, đồ nội y. Thì mỗi loại các bạn sẽ chỉ đem từ 1 đến 2 chiếc thôi. Làm sao để có thể chọn được đem 1 đến 2 chiếc thì các bạn hãy chọn những cái mà các bạn thấy ở nhà các bạn thường xuyên hay mặc nhất và các bạn yêu thích nhất để các bạn cất vào vali và đem đi. Thì khi mà cất đồ vào vali thì hãy chia làm 2 đến 3 đợt. Mỗi một đợt thì các bạn hãy xem và lọc ra những đồ mà mình cảm thấy là không hay sử dụng bằng những đồ còn lại. Và một lưu ý nữa mình muốn các bạn chú ý đó chính là khi mà các bạn sang Trung Quốc nhập học thì đã bắt đầu bước vào tháng 9 rồi. Thời tiết ở Trung Quốc, ở những tỉnh miền Bắc và những tỉnh phía Đông Nam, Tây Nam và những cái phần ở phía giữa Trung Quốc thì đã bắt đầu chuyển thu và se lạnh rồi. Vì thế mà hãy nhớ đem theo áo dai tay hoặc là áo khoác mỏng hoặc áo gió để ví dụ về trời đêm tối hoặc là sáng sớm thì có thể khoác ở bên ngoài để tránh cảm lạnh nhé. Về quần áo mùa đông, mình nghĩ rằng nếu như mà các bạn ở Việt Nam đã có sẵn những quần áo kiểu đại hàn mà có thể chống rét dưới âm độ hoặc là sử dụng trong những thời tuyết thì hãy đem sang. Còn nếu không thì thực chất là mình nghĩ cũng không cần thiết. Mình là người Hà Nội và sống ở phía Bắc, mình cũng đã trải qua mùa đông ở Việt Nam. Lúc mình ở Việt Nam thì mình nghĩ mùa đông ở phía Bắc cũng khá lạnh rồi, nhưng mà thực chất khi mình sang đây thì mùa đông ở đây ăn đứt mùa đông ở Việt Nam của mình. Mình nghĩ rằng các bạn hãy sang bên này rồi hẵng mua quần áo mùa đông nhé. Vì quần áo mùa đông ở bên này mình nghĩ rằng giá cả hợp lý và chất lượng cũng khá là tốt nữa. Chứ không việc gì mà phải mua trước ở Việt Nam cả, rồi cho vào hành lý đem sang đây rất là cồng kềnh. Ngoài quần áo ra thì giày dép cũng là một thứ mà các bạn cần phải chú ý. Với kinh nghiệm của mình thì mình nghĩ rằng khi các bạn sang, các bạn chỉ cần đem 1 đến 2 đôi giày thể thao thôi. Vì ở bên Trung Quốc, ở trong trường đại học rất là rộng, các bạn chủ yếu là đi bộ. Vì vậy mà giày thể thao là phương tiện thích hợp nhất. Còn nếu bạn nào không thích đi giày thể thao thì có thể đem 1-2 đôi giày thể loại khác, miễn sao là cái loại giày mà các bạn có thể đi lại thoải mái nhất và không bị đau chân. Loại đồ đạc thứ hai mà mình nghĩ các bạn cần phải vô cùng lưu ý, đặc biệt là các bạn nữ, đó chính là những đồ mỹ phẩm này, đồ chăm sóc da, chăm sóc tóc và một số những cái đồ dùng cá nhân. Tại sao mình lại nói thế? Mình chính là một nạn nhân đau khổ trong năm đầu tiên khi mà sang Trung Quốc. Trước đây ở nhà thì mình thường hay dùng đồ Hàn này, đồ Anh, đồ Mỹ, đồ Nhật này. Sang bên này khi mà các bạn lên Tháo Bảo hoặc là đi sang các trung tâm thương mại ở trung tâm thành phố thì vẫn sẽ tìm được những cái sản phẩm đấy thôi. Nhưng có điều rằng sản phẩm ở trong những cửa hàng ở trung tâm thương mại ở Trung Quốc thì giá cả thường đắt hơn khi mà mình mua ở Việt Nam, tầm 1 triệu hoặc thậm chí là đắt gấp 2 đến 3 lần cơ. Còn những ai mà kinh tế thật sự là không đủ và không dư giả gì để có thể mua được những sản phẩm mà đắt gấp 2 đến 3 lần bình thường như thế thì các bạn có thể chọn phương án là sử dụng những sản phẩm mỹ phẩm của Trung Quốc. Nhưng đây cũng là một phương án tồi đối với mình.
Và sau đấy thì khi mà sang đây trong năm đầu tiên, mỹ phẩm của mình đã dùng hết rồi, mình buộc phải lựa chọn phương án là tìm một số những cái hãng mỹ phẩm của Trung Quốc để dùng thử. Nhưng qua một thời gian nó không có hiệu quả. Một sản phẩm tiếp theo mà mình hoàn toàn muốn nhắc nhở các bạn phải chú ý đó chính là thuốc. Tại sao lại phải chú ý? Không phải vì ở Trung Quốc không có thuốc và thuốc của Trung Quốc không tốt, nhưng thật sự là đối với cơ địa của người Việt Nam thì nó không hợp. Bình thường khi mà ở Trung Quốc đi khám chữa bệnh thì bác sĩ sẽ kê cho bạn những cái đơn thuốc mà cái loại thuốc này sẽ ít có tác dụng phụ đối với cơ thể của bạn nhất. Thật ra thì xét về y khoa như vậy là đúng và không sai chút nào, nhưng mà các bạn thử nghĩ xem, người Việt Nam mình khi mà ở trong nước đã quen sử dụng những cái liều kháng sinh mạnh này, những loại thuốc mạnh để chữa dứt điểm trong một thời gian ngắn. Vì thế mà khi sang Trung Quốc sử dụng những cái loại thuốc mà bác sĩ Trung Quốc kê ấy, thì nó không có tác dụng với người Việt Nam mình, và thậm chí còn làm cho bệnh tình của mình kéo dài hơn và trở nên nghiêm trọng hơn. Như mình thì khi mà mình sang Trung Quốc năm đầu tiên, bệnh dị ứng thời tiết của mình đã tái phát. Lúc đấy thì thuốc của mình đem sang không đủ và mình đã phải đi bệnh viện Trung Quốc để khám. Mình khám mất 2 lần và mỗi lần phải lên đến vài trăm tệ tiền khám và tiền thuốc ấy. Nhưng sau đấy thì bệnh tình vẫn không chấm dứt và thậm chí còn có dấu hiệu nặng hơn. Lúc đấy mình đã rất là sợ. Nhưng mà thật sự thì không có cách nào khác, đúng không nào? Vẫn phải dùng những cái loại thuốc mà bác sĩ kê để cầm cự thôi. Không chỉ có mình đâu mà một số người bạn mình là những bạn nước ngoài thì cũng gặp những tình trạng như thế. Ví dụ như một trường hợp một bạn quốc tế không biết là nên cười hay nên khóc nữa. Bạn ấy chỉ bị sốt với cảm lạnh nhẹ thôi. Nhưng mà đi bệnh viện thì bác sĩ đã kê cho một số đơn thuốc và uống trong vòng 2 tháng liền. Nhưng bệnh tình không hề chấm dứt và thậm chí còn có dấu hiệu nặng lên, đó chính là chuyển sang bị đau răng. Cho nên các bạn ơi, hãy xem bản thân mình thường sử dụng những loại thuốc nào. Bạn mà có bệnh tình một cách đặc biệt này, những bệnh như hen này, suyễn này, xoang này, đau dạ dày này, vân vân và vân vân, thì hãy chuẩn bị thuốc theo số lượng đầy đủ để đem sang Trung Quốc nhé. Ngoài những loại thuốc đặc trị như thế thì mình khuyên các bạn cũng nên đem một số những loại thuốc mà chúng ta thường xuyên sử dụng như cảm cúm này, đau đầu này, hạ sốt này, để trong những trường hợp mà các bạn gặp phải tình trạng bệnh thì có thuốc sử dụng ngay. Đồ đạc tiếp theo mà mình muốn chia sẻ kinh nghiệm đối với các bạn đó chính là đồ ăn. Bạn nào là fan của ẩm thực thì chắc chắn phải để ý đến vấn đề này rồi, phải không nào? Mình không thể nào mà đem hết tất cả những đồ ăn của Việt Nam hay là đồ ở nhà sẵn có cho vào vali và sang Trung Quốc được. Vì thế mà hãy chọn những thứ một cách tiêu biểu nhất để đem sang. Lời khuyên của mình cho sự lựa chọn vô cùng đáng giá đó chính là hãy đem bánh đa nem. Mình cũng không biết vì sao, khi mà mình ở nhà thì mình rất ít khi ăn nem. Chỉ khi mẹ mình làm hoặc là có tiệc tùng hay là đám giỗ gì đấy thì mình mới ăn thôi. Và chưa bao giờ mình có cảm giác là thèm ăn nem chết đi được ấy. Chưa bao giờ có. Nhưng sang đến Trung Quốc một thời gian, sau khi mà đã nếm thử những của ngon vật lạ, các món ăn ở Trung Quốc, chán rồi thì mình đã bắt đầu quay lại thèm ăn món ăn Việt Nam. Món đầu tiên Việt Nam mình thèm đó chính là món nem. Vì vậy mà các bạn hãy nhớ đem bánh đa nem sang nhiều một chút. Sẽ không ảnh hưởng gì đến cân nặng hành lý của bạn cả, nhưng khi đem sang thì sẽ rất có ích. Thứ nhất là bạn có thể cùng những bạn bè Việt Nam nấu những món ăn Việt Nam để ăn. Và thứ hai là còn có tính giao lưu hữu nghị quốc tế nữa, khi mà bạn có thể làm món ăn truyền thống của Việt Nam và giới thiệu cho các bạn bè, bạn học và thầy cô giáo. Ngoài bánh đa nem thì các bạn có nên đem gì nữa không? Mình nghĩ là có. Nếu như mà những bạn nào mà thích ăn bún, miến, mì, phở như mình thì có thể đem theo bánh đa đỏ này, hoặc là một vài gói mì tôm trong thời gian đầu nếu như không quen ăn đồ ăn Trung Quốc. Còn những thứ khác như bún hay là phở thì ở bên này hoàn toàn có thể tìm được tại chợ ở Trung Quốc. Mình là đứa vô cùng thích ăn bún, miến, mì, phở và không hề thích ăn cơm một chút nào cả. Vì thế mà khi mà đến Trung Quốc trong thời gian đầu, mình đã lập tức đi rà soát tất cả các chợ ở xung quanh trường của mình để có thể tìm ra được xem là tại Trung Quốc có món bún, miến, mì, phở nào mà thích hợp để có thể làm món ăn Việt Nam không. Thì mình đã tìm ra được 2 loại như thế này. Thứ nhất đó chính là bún khô. Bún khô ở Trung Quốc thì các bạn có thể luộc lên và luộc lên thành phẩm. Ăn sẽ không khác gì bún tươi của mình làm đâu, chỉ có chút là nó dai hơn một xíu. Thứ hai đó chính là món truyền thống phở. Phở thì ở Việt Nam mình hay dùng phở tươi đúng không? Nhưng sang bên này mình không có bánh phở tươi thì các bạn hãy đi tìm một món đó chính là léng khí. Cái loại sản phẩm này thì
nhìn không khác gì bánh phở tươi của mình cả, nhưng mà người Trung Quốc họ cắt miếng léo phí dày hơn này, rồi dai hơn bánh phở tươi của mình, nhưng hoàn toàn có thể thay thế bánh phở tươi để các bạn có thể trổ tài nấu phở Việt Nam tại Trung Quốc. Ngoài những món đồ khô đó ra thì nếu như mà các bạn có nghĩ đến việc đem chai nước mắm đi thì mình nghĩ là không cần thiết. Tại vì ở trên Tháo Bảo các bạn có thể hoàn toàn mua được nước mắm Chinsu này, nước mắm Nam Ngư này, chai Tháo Bảo đều có hết, và giá cả mình nghĩ rằng có thể chấp nhận được. Chắc chắn là đắt hơn ở Việt Nam rồi, nhưng mà cái giá đắt đấy nó không đáng kể đâu. Vì thế mà cũng không việc gì phải đem nước mắm từ Việt Nam sang cả. Và những sản phẩm mà đặc biệt một tí chỉ Việt Nam mới có thôi thì cũng trên Tháo Bảo có hết. Như giò chả này, hành, sả, tất cả đều có. Mình kể cho các bạn một điều này rất là thú vị. Đó là cách đây vài năm thì các anh chị Việt Nam ở trường mình đã đem cây sả sang và tìm một mảnh đất trống tại ký túc xá để trồng xuống đấy. Và sau vài năm thì đúng là thiên thời địa lợi nhân hòa, sả phát triển một cách cực kỳ tốt luôn. Vì thế mà cho đến thời điểm hiện tại, đống sả đó hoàn toàn có thể cung cấp được cho toàn bộ người Việt Nam tại trường mình sử dụng. Theo một vật dụng mà mình không biết gọi nó là vật dụng hay là gì nữa, đó chính là ứng dụng VPN. Với ứng dụng VPN này thì khi mà các bạn ở Việt Nam, các bạn hãy tìm và cài đặt những phần mềm miễn phí, chứ đừng mua ngay ở Việt Nam. Tại vì khi mà các bạn mua ở Việt Nam ấy, thì các bạn sẽ không biết được là ứng dụng VPN đó tốt hay là không tốt, mà chỉ có sang Trung Quốc thì các bạn mới có thể kiểm chứng được điều đấy thôi. Thế mà với kinh nghiệm của mình, tốt nhất là ở Việt Nam chỉ cài những ứng dụng miễn phí, và sau đó thì sang Trung Quốc, khi mà gặp được những anh chị bạn bè khác ở trường các bạn đang sống, các bạn có thể hỏi xem là họ ở đây họ đã dùng loại VPN nào, mua bao nhiêu tiền và chất lượng ra làm sao, để có thể cùng họ chia sẻ VPN và sử dụng để vừa có được chất lượng tốt và vừa tiết kiệm được nhất nhé. Mình giới thiệu với các bạn hai ứng dụng VPN miễn phí mà mình dùng mình thấy khá ổn, đó chính là Turbo VPN và Secure VPN. Các bạn hãy thử cài đặt hai ứng dụng này để thay phiên sử dụng nếu mà một trong hai ứng dụng xảy ra vấn đề gì nhé. Ngoài ứng dụng VPN ra thì mình nghĩ rằng các bạn cần phải đem sang Trung Quốc, đó chính là SIM Việt Nam mà các bạn đang sử dụng đã được chuyển vùng quốc tế. Tại sao lại cần phải đem SIM Việt Nam đã chuyển vùng quốc tế sang? Với cá nhân mình thì mình thấy nó vô cùng tiện lợi, vì khi mà mình ở Trung Quốc ấy, SIM Việt Nam của mình vẫn hoạt động một cách bình thường. Thứ nhất là mình sẽ không bị mất số mà mình đang dùng. Thứ hai, điểm tiện lợi khi mà sử dụng SIM chuyển vùng quốc tế đem sang đây, đó chính là tại Trung Quốc nhưng mình vẫn hoàn toàn sử dụng được ngân hàng tại Việt Nam qua Internet Banking. Ngoài ra thì khi các bạn mà mới đến Trung Quốc vẫn chưa mua được SIM điện thoại của Trung Quốc thì SIM chuyển vùng quốc tế có thể giúp các bạn liên lạc trong những trường hợp khẩn cấp. Mặc dù phí thì nó cũng khá cao, nhưng nếu như mà khẩn cấp sử dụng được thì vẫn tốt, đúng không nào? Đồ dùng tiếp theo mà chắc chắn ai cũng phải đem đi và không thể thiếu, và có thể gọi đây là một đồ dùng vạn năng có thể cứu sống bạn trong rất nhiều những trường hợp, đó chính là tiền. Và tiền đem theo bao nhiêu là đủ? Với kinh nghiệm của mình khuyên các bạn là nên đem tiền để có thể đủ sống trong vòng từ 1 tháng đến 1 tháng rưỡi. Đủ sống trong vòng tháng đầu tiên này là như thế nào? Đó là ngoài việc mà một ngày các bạn ăn 3 bữa ra, thì các bạn sẽ phải dành tiền cho những việc là mua sắm những đồ đạc mới này. Đối với những bạn mà nhận được học bổng Khổng Tử hay là học bổng chính phủ, hoặc là các loại học bổng khác vân vân, thì trong tháng đầu tiên thường là các trường sẽ không phát cho bạn tiền sinh hoạt phí ngay đâu, mà sẽ tầm phải rơi vào giữa tháng 10 hoặc cuối tháng 10 thì các bạn sẽ nhận được phí sinh hoạt của tháng 9 và tháng 10. Vì thế mà số tiền đem sang này cũng là số tiền mà để các bạn sống sót và sinh tồn trong 1 đến 2 tháng đầu tiên khi ở Trung Quốc. Ví dụ như mình ở tỉnh Chiết Giang sống ở thành phố Kim Hoa thì chi phí sinh hoạt không quá cao. Mỗi một tháng thì tiền ăn cũng sẽ chỉ rơi vào khoảng 1.000 thôi. Còn những thành phố khác như Quảng Châu này, Bắc Kinh này, Thượng Hải này, những thành phố lớn hơn thì chi phí đắt đỏ hơn, có thể rơi vào khoảng 1.500, 2.000 tiền ăn gì đấy một tháng. Hồi đấy mình đem tiền mặt sang là 5.000 tệ thì mình đã sống sót trong 1 tháng đến 1 tháng rưỡi, vừa đủ để đến lúc mà nhận được tiền trợ cấp và tiền sinh hoạt phí tháng 9 và tháng 10 từ nhà trường. Số tiền này đem sang, ngoài việc các bạn ăn uống này, mua sắm này, thì cũng cần phải có một số phí phải chi. Phí đầu tiên đó chính là phí visa. Phí visa này thì sẽ phụ thuộc xem là các bạn ở Trung Quốc trong bao lâu. Ví dụ như là ở 1 năm đến 3 năm thì chi phí sẽ rơi vào tầm 800 tệ.
Ngoài ra thì sẽ cần phải chi phí cho việc đặt cọc phòng ký túc xá khoảng 500 tệ này. Tiền đi khám sức khỏe sẽ rơi vào khoảng từ 350 đến 400 tệ này. Đấy là những chi phí hoàn toàn bắt buộc mà các bạn phải chi. Vì vậy việc đem tiền mặt đi mình xin được nhấn mạnh tại đây là việc hoàn toàn cần thiết và vô cùng quan trọng. Vừa rồi thì mình đã chia sẻ với các bạn 7 món đồ mà mình nghĩ rằng vô cùng quan trọng và thường tốn rất nhiều sức lực này rồi trí não này để cân đo đong đếm đem gì và không đem gì. Sau đây thì còn một số những món đồ nhỏ nữa mà mình muốn chia sẻ với các bạn để các bạn lưu ý. Đó chính là máy ảnh này, laptop này, hoặc là đối với những bạn mà thích đọc sách truyện thì có thể đem 1-2 quyển sách vừa phải thôi, đừng quá dày đem sang Trung Quốc. Thứ nhất là trong thời gian di chuyển có dài, có đợi lâu thì có sách báo để đọc. Thứ hai là khi mà sang bên này nếu mà có quá nhớ tiếng Việt hoặc là thèm được đọc một cuốn truyện Việt Nam thì sẽ có sách để giải trí. Ngoài những món đồ đó thì chắc chắn mình nghĩ rằng các bạn có thể đem theo sạc dự phòng. Sạc dự phòng thì có một điểm phải lưu ý, đó chính là trên sạc của các bạn thử kiểm tra xem có đầy đủ thông tin hãng sản xuất này, các thông số kỹ thuật của sạc dự phòng không. Tại vì chỉ thiếu một thông số kỹ thuật thôi là khi các bạn ở cửa khẩu hoặc là ở sân bay bị kiểm tra là các bạn hoàn toàn bị tịch thu. Mình đã bị tịch thu 2 cái sạc dự phòng cùng một lúc ở sân bay Bắc Kinh chỉ vì thiếu mất thông số kỹ thuật. Các bạn nhớ nhé. Các bạn ơi, còn một đồ dùng nữa mà mình đã quên mất không quay lại để chia sẻ với các bạn. Đó chính là ga giường. Tại sao lại là ga giường? Tại vì đối với những bạn mà học ở Đại học Sư phạm Chiết Giang như mình ý, thì ký túc xá khi mà mới sang sẽ không có ga trải giường. Nhưng mà các bạn thử tưởng tượng xem, các bạn đã đi một chặng đường dài từ Việt Nam sang Trung Quốc khá là mệt rồi đúng không nào? Và khi mà đến nơi thì sẽ chỉ muốn tắm rửa rồi ngủ thôi. Bạn hãy đem theo một chiếc ga trải giường đơn để lúc mà đến nơi sẵn sàng trải ra và có một giấc ngủ ngon lành, tỉnh dậy xong khỏe rồi thì muốn làm gì cũng được các bạn nhé. Ok rồi, kinh nghiệm của mình đã chia sẻ cho các bạn và một lần nữa nhắc nhở các bạn là hãy đem ít thôi. Những thứ quan trọng thì thường nhắc lại 3 lần. Đừng có đem quá nhiều rồi hành xác và làm khổ cái thân. Thậm chí là khi mà các bạn về nước thì rất nhiều đồ các bạn không thể chuyển về Việt Nam được mà sẽ phải vứt đi. Hoặc không thì cũng sẽ phải đóng và tốn một đống tiền vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam. Và mình nghĩ rằng các bạn không muốn trường hợp đó xảy ra đúng không nào? Video ngày hôm nay thì xin được khép lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video này của mình. Hy vọng rằng các bạn có thể like, subscribe kênh YouTube của mình để có thể ủng hộ mình tiếp tục ra những video hữu ích hơn. Và các bạn cũng có thể liên lạc với mình qua Instagram hay là Facebook, gửi cho mình những câu hỏi mà các bạn thắc mắc. Biết đâu mình có thể giúp được các bạn. Và hãy nhớ chia sẻ video clip này cho những ai cần nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở Trung Quốc. Xin chào và tạm biệt.